16:49, tức là 5:10 chiều ngày mùng 7 tháng 10 năm 2025. Mình xuống kiểm tra nước thì thấy nước vẫn đang lên. Trong cái video trước thì lúc đấy là nước nó chỉ bắt đầu là đến cửa sổ thôi, nhưng mà bây giờ thì nó đã lên trên cửa sổ được khoảng cỡ độ là 15 cm rồi. Nhìn chung lại rằng là rất chi là đáng sợ, nhưng cũng chẳng biết làm thế nào được. Đấy, kia một cái ổ điện để rất là cao nhưng mà nó cũng đã bị nước vào. Đấy, kia cái treo áo này. Đấy, nhà mình thì sắp sửa rằng là cái ngập đến tận cửa rồi đây. Đây là ngập kín cửa. Đây này, đây cái cổng này, cổng cũng sắp tràn. Mọi thứ lót thỏm xuống dưới, gọi là cái biển nước mênh mông. Đây, nhìn ra xa cái cổng sắt mà gọi là cái cổng đầu tiên ngăn cho gọi là cái khu này với cả thế giới bên ngoài, thì bây giờ thì đã chính thức là bị nước ngập. Và đây là cái hàng rào của họ xây bằng gạch 10 cao lên, nhưng mà bây giờ thì chỉ còn nhô được một chút cái việc thôi, cái hàng đinh sắt bảo vệ. Đấy. Nước vẫn lên, chưa thấy có dấu hiệu là hạ nhiệt. Đấy là một điều rất là đáng sợ. Đi sơ tán ấy bố. Sao con? Con vẫn thấy chẳng có thuyền. Bố bảo rồi, nơi này không có thuyền vào được đâu. Con cứ đi lên đi. Ôi, sao nơi này không thể thuyền vào được hả bố? Đúng rồi, nơi này khó tiếp cận, cho nên là chúng ta thì bị cô lập. Sẽ không có thuyền được đâu. Bao giờ có thì bố sẽ gửi các con ra ngoài. Thì bây giờ khắp cả thành phố, chỗ nào cũng ngập mênh mông như thế này, chắc là họ phải đi cứu những cái nơi mà nó nguy cấp, khẩn cấp hơn. Đấy, dòng nước vượt qua cái cổng. Và đương nhiên là nói rằng là nếu mà chỉ ở trong cái khu vực sân của nhà mình ở đây thì mình đứng đã ngập bên đầu rồi, xuống là chết đuối là chắc chắn. Đấy, là so với cả là cái thời điểm kiểm tra nước ban nãy thì bây giờ nước nó đã tăng thêm được lên 2 bậc, rất là kinh khủng. Sao hả chị? Hello, xin chào các bạn. Nếu khi mà các bạn xem nhiều video hơn thì các bạn hãy nhớ like, subscribe và đây không nhớ phải với là mình câu nữa. like, câu share cái gì cả, chúng ta chỉ có gọi là cái thôi. Quay video về lúc ta kiểm tra nước lũ để xem là cái chuyên nó còn lên hay là nó đã đạt đỉnh. Chúng ta mong nhất bây giờ là nó đạt đỉnh để nó rút, thì chúng ta mới có thể rằng là dọn dẹp bên dưới. Đây, nước phù sa vào như này, nhà cực kỳ bẩn, và chúng ta sẽ phải rằng là mất rất nhiều thời gian để chúng ta có thể là vệ sinh, rồi rằng là khử trùng, rồi kê lại bàn ghế, để rồi sau đó chúng ta mới có thể ổn định lại cuộc sống được. Đấy, cho nên bây giờ thời điểm mong nhất đấy chính là cái nước lũ nó dừng, nó không lên nữa. Nhưng mà bây giờ thì là nó vẫn cứ đang tiếp tục lên, chưa có dấu hiệu dừng lại. Thế cho nên rằng là chúng ta cũng chẳng biết làm thế nào hơn được. Đấy, cái hàng rào của nhà hàng xóm, nhà bà Cương này là có nhìn thấy chưa? Đấy, bây giờ nó chỉ còn lại mỗi mấy cái hàng sắt, hàng đinh sắt đấy là nhô lên nước thôi. Một lúc nữa thì chắc là nó sẽ nhấn chìm. Nhà mình trong này là cao nhất, thế mà cái cổng nó cũng sắp sửa ngập đến nơi rồi. Đấy. Kia là những con gà của chú Quyền đấy cả đấy.
Nó cứ co ro trên đấy thôi. Đấy. Còn nhìn ra xa hơn thì đấy, ra ngoài cánh đồng thì toan nước là nước. Nước sắp ngập cây chuối hết nơi rồi. Nhầm. Đứa con ra lôi em về. Đúng rồi. Em Ray nhà mình thì người đấy, bây giờ bố cũng hết cách để cứu em ấy rồi, đành tùy theo số phận thôi chứ chả biết làm sao được. Đấy, cái nhà bên này nó đã lên đến tận mái. Nhà mình cao hơn một tí thì bắt đầu sắp đến mái. Đấy, cái nhà cạnh đó, đây tầng 1 của họ là cũng sắp sửa rằng là ngập lên đến nơi rồi. Đấy. Bố ơi, Sao con? chiều hôm qua là cuộc sống như bình thường, nhưng mà hôm nay thì lại khác quá. Đúng rồi, đấy, vừa mới chiều hôm qua thì mọi chuyện đều rất chi là Bình thường, nhưng mà mỗi tuần là chiều từ sáng đến chiều là mưa to, vừa mưa nhỏ vừa mưa to, nên là mình ngập như thế. Sáng hôm qua thì mưa cũng bé bé thôi, ngầm là chiều hôm qua thì đấy cũng không có cái dấu hiệu gì bất thường. Thậm Nhưng chí mà là tối hôm qua cũng trên các bản tin cũng không thấy gì cả. nhưng mà đến sáng nay thì lại Thế đấy, Đức con nhìn thấy chưa? Đấy, nước vẫn cứ tiếp tục lên, rất chi là đáng sợ. Chúng ta chả biết làm thế nào. mỗi lần khi thường mà đậu chỗ nhà mình chứ sao mà. Còn nếu toàn những cái điều nếu không thể xảy ra. Đấy, con thấy xem là cái chưa? Đến bây giờ thì đã có thuyền cứu hộ này vào chưa? Kia thuyền chú Quyền rồi chú bơi ra kia, chú gọi là Câu cá, đánh cá vớt đồ thôi, đúng không? Đấy. Chú ấy đang thả lưới đấy. và nước. Còn tính đến thời điểm này thì cũng vẫn chưa có một cái lực lượng chức năng cứu hộ nào vào được đến đây. Nó phải cứu sớm, nó phải cứu sớm hả bố? Sao con? Nó phải cứu sớm hơn hả bố? Cái đấy là việc của người ta, mình có chủ động được đâu mà con cứ hỏi những cái gì mà con chẳng nghĩ gì cả thế hả con? Ôi, chỉ mong rằng là nước nó rút xuống thôi, đừng lên nữa rất là đáng sợ. Và để do ngập lụt cho nên hôm nay chương trình của đài phát thanh, của báo phát thanh và truyền hình Thái Nguyên không còn có cái chương trình giờ cao điểm được nữa. Nhìn dòng nước chảy. Trời. Bố ơi, Sao con? thì ghế đã bị đổ rồi. Rồi. Đấy, những em gà co ro kìa. Đấy. Con này nó khổ không? Nó khổ. Rồi. Nó còn qua cả bão Yagi bố. Đúng rồi. Đã cao hơn bão Yagi được cỡ độ là cái rồi đấy. Gần 40 cm rồi đấy con ạ. Như nhà mình bị ngập sâu ấy bố. Đúng thế, nhà mình đang bị ngập không những sâu mà còn đã rất sâu. Nhưng chúng ta cũng chả làm được cái gì cả. Đấy, cái cặp cũ của anh Chí cả, đấy, con thấy nó trôi chưa? Đấy. Cái cầm này nó hỏng ấy bố. Được cái rằng là từ cái lần kiểm tra trước đến bây giờ thì trời cũng đã bớt mưa.
để nó không gia tăng thêm áp lực xuống cái lượng nước hiện tại. Và nước chủ yếu bây giờ vẫn cứ là nước ở nguồn đổ về. Ôi, chán quá, chả biết làm thế nào. Đây, chỗ này sau này lại thành một đống rác như lần EIV năm trước đây. Đống rác to ảnh. Ôi, nghĩ mà thật là đáng sợ, nhưng mà chả biết làm sao.